Hậu quả nghiêm trọng của việc không giày. Một buổi sáng, Đoàn Đoàn vừa mới dậy. Một lớ lười biếng. Chạy quanh nhà bằng chân trần. Lát nữa nhảy lên ghế sofa. Lát nữa lại nhảy xuống cạnh bàn. Thỏ mẹ thấy rồi. Bất đắc dĩ lắc đầu nói Đoàn Đoàn. Mang giày vào đi. Không mang giày sẽ bị thương. Đoàn Đoàn lại không để ý trả lời mẹ. Tôi cảm thấy thoải mái khi đi chân trần. Sẽ ổn thôi. Ăn sáng xong, Đoàn Đoàn và Đóa Đóa chơi trốn tìm trong rừng. Trong khi Đoàn Đoàn đang vui vẻ, đột nhiên cảm thấy một cơn đau nhói ở lòng bàn chân. Ôi, Toàn Toàn không nhịn được kêu lên. Nhìn xuống, thì ra là dẫm phải một viên đá nhỏ nhọn. Một chấm đỏ nhỏ xuất hiện trên lòng bàn chân. Nước mắt Đoàn Đoàn đau đớn trong hốc mắt. Đóa Đóa nghe thấy tiếng khóc, nhanh chóng chạy đến đây lo lắng hỏi Đoàn Đoàn. Có chuyện gì vậy? Đoàn Đoàn khóc lóc nói tôi dẫm phải đá rồi. Đau quá. Đóa Đóa vội vàng đỡ Đoàn Đoàn ngồi lên tảng đá. Lúc này mẹ thỏ nghe nói Đoàn Đoàn bị thương, cũng vội vã đến đây. Đau lòng nhìn Đoàn Đoàn, giúp hắn xử lý vết thương. Một bên nghiêm túc nói Đoàn Đoàn. Mẹ có nói với con không? Đi bộ mà không có giày rất nguy hiểm, dễ bị thương. Người xem bây giờ biết đau rồi phải không? Đoàn Đoàn đỏ mặt, cúi đầu xấu hổ. Thì thầm đi mẹ. Con biết sai rồi. Sau này nhất định sẽ đi giày. Kể từ đó, Đoàn đã nhớ bài học lần này. Mỗi ngày thức dậy ấy đều chủ động đi giày vào. Khi ra ngoài chơi thì sẽ không quên. Ngay cả ở nhà, không đi chân trần nữa. Các bạn nhỏ nhất định phải hình thành thói quen tốt. Không thể vì tạm thời thoải mái, bỏ qua những nguy hiểm tiềm tàng. Mọi người phải chăm sóc thân thể của mình.